Nghe bản làng thế nhở? Lộc ơi Lộc ơi, Lộc ơi Lộc ơi, cái bụng của anh nó tốt, bản anh giản dị lắm em, chẳng như con thú đội lốt, người tất bật mặt mũi lầm lem. Em đã từng đi qua đến những thành phố hoa lệ, anh dẫn em đi xa, về bản anh còn vui hơn thế. Chạy xa những bộn bề, khói bụi của thành phố, đến với núi đồi hòa vào thiên nhiên, chẳng gượng ép cũng chẳng cần phải cố, ở phố gọi em là baby, về đây gọi em tu mì nhùa. Em mời anh sẽ dắt em đi, rồi anh sẽ nói cu lũ co, theo anh xuống chợ tình, bản sắc dân tộc anh nhá. Anh sẽ dắt em về làm vợ, về làm gái bản anh luôn nhá. Này em có thấy thằng A Pú kia đang vang tiếng khen, bên đó là con Nam Mỹ, tiếng đàn môi có chút e thẹn. Mặt trời lên qua khe núi, anh và em cùng lên nương.